Khi được hỏi câu chuyện tình yêu cảm động nhất mọi thời đại, mọi người sẽ nghĩ ngay đến chuyện tình trong phim Titanic. Một chuyện tình không đình đám như cặp đôi Jack và Rose, nhưng cũng đủ sức chạm đến trái tim của nhiều người, đó là cặp tình nhân trong tác phẩm điện ảnh năm 2004, Nhật ký tình yêu. Dù đã trải qua gần 2 thập kỷ, câu chuyện tình vĩ đại của anh chàng thợ mộc Noah và cô tiểu thư Ali vẫn chạm đến trái tim của hàng triệu người. Khi mà ở thời đại này tình yêu trở thành một thứ gì đó thật xa xỉ, thì bộ phim tiếp thêm niềm tin cho chúng ta về một tình yêu chân thực đã tồn tại trong suốt hơn 60 năm. Cuốn nhật ký tình yêu được Ali viết khi đang ở giai đoạn đầu tiên của căn bệnh mất trí nhớ. Căn bệnh đã khiến bà không còn nhận ra chồng mình, Noah và các con. Người chồng kiên trì gợi nhớ những kỷ niệm cho vợ mình bằng cách đọc lại những trang nhật ký tình yêu viết về cuộc tình đầy sóng gió của hai người. Vào những năm 40 của thế kỷ 19, thị trấn nhỏ Seabrook hoang dã, thơ mộng luôn là lựa chọn cho cánh nhà giàu nghỉ dưỡng. Mùa hè năm đó, anh thợ mộc hiền lành, chất phác, Noah đã phải lòng cô nàng tiểu thư xinh đẹp, kiêu kỳ, Ali ngay từ lần gặp đầu tiên. Chàng trai trẻ đến hội chợ cùng bạn mình và để mắt đến cô gái thành thị giàu có mới về thị trấn nhỏ này, nghỉ hè cùng gia đình. Noah yêu Ali ngay từ cái nhìn đầu tiên, anh không ngừng dùng những hành động kỳ lạ để thu hút sự chú ý của cô, thậm chí còn dám mạo hiểm tính mạng leo lên bánh xe quay khi nó đang chuyển động. Phớt lờ chàng trai đang hẹn hò cùng Ali, anh chen vào giữa hai người. Một chàng trai vì tình yêu mà không từ gian nan, thử thách, kể cả việc bị người ta lột quần khi đang treo mình trên chiếc đu quay chỉ, để thuyết phục cô gái hẹn hò cùng mình. Ngày hôm sau, chàng trai nghèo tiếp cận cô tiểu thư khi hai người cùng có mặt trong một rạp chiếu phim. Cả hai ngồi cạnh nhau, nhâm nhi một ít bỏng ngô và xem một bộ phim tình cảm lãng mạn. Lần này chàng đã thành công đưa nàng đi dạo cùng mình. Hai người tha thẩn trên một con đường vắng. Lúc này, Noah biết được cuộc sống giàu sang của Ali không dễ thở một chút nào. Mọi công việc của cô đều diễn ra theo sự sắp đặt của ba mẹ, cô ấy không dám bước ra vùng giới hạn an toàn của mình, nàng hoàn toàn không có tự do. Noah thử thách Ali thử làm một điều gì đó mà cô chưa từng làm trong đời, đó là nằm trên đường vắng và ngắm nhìn thành phố từ góc nhìn này. Đơn giản chỉ là nằm xem cột đèn thay đổi màu sắc mà thôi. Có bao giờ em làm điều đó chưa? Một trải nghiệm hoang dã và mới mẻ đối với Ali. Cả hai khiêu vũ say mê bên một góc phố. Thời gian trôi qua, cả hai bị thu hút bởi những điều quá khác biệt của nhau và nhanh chóng tiến đến tình yêu. Họ dành trọn mùa hè để ở bên nhau. Sau khi đến thăm nhà chàng trai, gặp gỡ trò chuyện thân mật cùng ba mẹ của cậu ấy, cả hai đã có một bữa tối ấm áp bên gia đình của Noah. Cả hai đắm chìm trong men say hạnh phúc, họ vui đùa cùng nhau trên những con sóng biển. Cả hai tham dự những buổi biểu diễn đậm chất đường phố của giới bình dân, và Noah đã dạy cho Ali cách để điều khiển một chiếc xe tải. Tất cả đều là những trải nghiệm mới mẻ đối với cô tiểu thư đài cát. Cả hai đã có nụ hôn đầu tiên trên xe. Một hôm, khi nàng tiểu thư về nhà, người cha giàu có của cô ấy đợi cô ở ban công. Chuyện hẹn hò yêu đương của Ali rốt cuộc đến tai cha cô, ông muốn nàng đưa người yêu về ra mắt gia đình. Ali mời Noah đến tham dự bữa tiệc sang trọng tại nhà cô, ở đó chàng trai lạc lõng giữa thế giới xa hoa đầy phú phiếm của giới thượng lưu. Cái gì? Cậu kiếm 40 xu một giờ thôi á? Họ bĩu môi, Noah đắng lòng vì sự thật là anh chỉ kiếm 2 xu mỗi giờ làm. Có một điều không thể phủ nhận rằng, sự môn đăng hộ đối luôn chiếm một phần quan trọng trong mọi mối quan hệ. Liệu bạn có thật sự dũng cảm để yêu một người quá khác với mình, khác xa về địa vị, học thức, cung cách sống? Vậy mà Ali và Noah đã bỏ qua tất cả để chạm đến một tình yêu đơn thuần nhất, nơi mà chỉ có hai người với hai trái tim nồng nhiệt, thổn thức và chân thành. Khi cả hai thân mật lần đầu tiên, Ha thật sự muốn ngủ gật luôn khi xem cảnh này. Hai người chậm rãi từ tốn, nhìn chăm chăm vào đối phương, rồi từ từ cởi bỏ dần mọi thứ, họ có vẻ ngượng ngùng và có chút do dự. Ngay cả khi đang hì hục xúc thân cùng nhau, Ali cũng liên tục gián đoạn cuộc vui đến mức làm Noah không thể tập trung vào công việc. Ấy thế mà sau cuộc mây mưa, chờ đón cả hai là một bầy xe cảnh sát hụ còi. Cha mẹ cô tiểu thư tố cáo thanh niên nghèo bắt cóc cô gái. Dù hai người bạn trẻ cố gắng giải thích nhưng không thể thay đổi được gì, vì miệng nhà quan có gang có thép. Anh thợ mộc đành ngồi đó chờ cảnh sát vây bắt mình. Văng vẳng bên tai anh là những lời miệt thị của mẹ Ali. Nó chỉ là đồ cặn bã của xã hội, con không thể vứt bỏ tương lai đời mình vào tay thứ rác rưởi đó. Nghe tất cả điều này, Noah đau đớn rời đi. Ali cố gắng đuổi theo để xin lỗi vì ba mẹ cô đã làm tổn thương anh. Dù yêu Ali nhưng Noah biết rằng anh không thể mang lại cuộc sống đủ đầy nhung lụa cho cô. Kết thúc kỳ nghỉ hè, em sẽ quay về trường và hãy quên anh đi. Đó là điều tốt nhất mà anh có thể dành cho em. Ali vẫn không từ bỏ tình cảm của mình dành cho Noah. Anh ấy đã nói những lời làm tổn thương cô, và cả hai kết thúc chuyện tình yêu một cách vội vã. Dù đã nói lời chia tay nhưng họ chưa từng nghĩ điều đó là sẽ sự thật.
Ali đứng đó hụt hẫng nhìn theo bóng xe của Noah, mang tình yêu đầu đời của cô xa dần. Sáng hôm sau, cô gái cùng gia đình khởi hành về thành phố. Trước khi đi, cô đến bãi gỗ tìm anh nhưng không gặp. Nàng nhờ người bạn nhắn với Noah rằng cô yêu anh ấy rất nhiều, rồi vội vã rời đi. Noah chạy ngay đến căn nhà của Ali khi nghe tin nàng trở về thành phố, nhưng đã muộn màng. Chờ đợi anh chỉ là căn nhà trống. Những tưởng tình yêu đó cũng chỉ như những tình yêu mùa hè khác, dữ dội, nồng nhiệt nhưng rồi cũng chóng đến và chóng đi. Thế nhưng tình yêu của Noah và Ali lại khiến người ta phải bất ngờ khi thời gian, không gian không thể xóa nhòa bất kỳ hoài niệm nào của mùa hè năm đó. Khi Ali rời đi, Noah kiên trì gửi gắm tình yêu của mình qua những lá thư và trông chờ sự hồi đáp từ Ali. Mỗi lá thư ra đi là một lần trông chờ và hy vọng, là 365 lần anh chứng minh Ali chưa từng rời khỏi trái tim anh. Thế nhưng cả 365 lá thư đều không đến được tay nàng, vì mẹ cô đã bí mật cất giấu tất cả những lá thư đó. Lá thứ 365, Noah viết lời chia tay, không phải vì anh đã quên được cô mà, bởi vì anh thật lòng chúc phúc cho cô ở vùng trời vốn dĩ là nơi mà cô thuộc về. Rồi thì chiến tranh đến chàng trai nhập ngũ. Về phía Ali, cô chưa từng dừng yêu anh, nhưng một mặt lại trách anh vì không có bất kỳ hồi âm nào từ khi chia xa. Ali vẫn theo học tại trường của cô ấy và tình nguyện làm trợ lý y tá. Cô gặp một người đàn ông trong giới thượng lưu, đại úy Lon Hammond Gill, đó là một mảnh ghép hoàn hảo với Ali. Anh chàng đẹp trai, giàu có và yêu thương cô hết mực. Không bao lâu, anh ấy cầu hôn cô gái và nàng đồng ý. Lúc này, Noah trở về từ chiến trận, cha anh ấy chờ đợi anh và ông đã bán căn nhà của mình, để cho Noah căn nhà mơ ước. Trong một lần đi xe buýt, chỉ thoáng nhìn thấy bóng lưng của một cô gái giống Ali, anh đã không ngần ngại nhảy xuống đuổi theo dù xe đang chạy. Đúng là Ali rồi, nhưng nàng đang hẹn hò cùng người khác. Noah rơi nước mắt khi thấy nàng hạnh phúc bên người đàn ông kia. Anh quay về tiếp tục sửa chữa căn nhà, với hy vọng một ngày nào đó, cô sẽ về bên anh. Cha mất, anh đã sửa xong căn nhà và giao bán nó trên báo. Dù đã có mối tình mới với một cô gái nhưng anh vẫn không quên được Ali. Tình yêu chân thực sẽ không bao giờ phai nhòa trong trái tim của chúng ta. Một ngày nọ, Ali thử váy cưới và nhìn thấy hình của Noah trên báo. Quá vui sướng khi bắt được tình yêu đã vụt mất từ lâu, nàng ngất ngay tại chỗ. Mọi ký ức về mùa hè năm ấy ùa về nhanh chóng, và cô đã quyết định trở lại Seabrook để nối lại đoạn hồi ức tươi đẹp mà cô đã từng đánh mất. Có rất nhiều cách để thể hiện tình yêu cao thượng của Lon Hammond Gill lại là minh chứng cho câu, tình yêu đôi khi là câu nói thực tâm chúc phúc. Anh sẵn sàng để người con gái anh yêu trở về bên cạnh tình cũ, bởi anh biết nơi đó mới là hạnh phúc thực sự của cô. Ali tìm đến căn nhà gỗ của Noah, cả hai gặp lại nhau. Mẹ của Ali cuối cùng cũng chấp nhận Noah, và họ nối tiếp chuyện tình yêu còn dang dở từ năm 17 tuổi. Cuộc tình kéo dài 60 năm thăng trầm cho đến khi Ali già yếu, và chống chọi với căn bệnh mất trí nhớ tạm thời của tuổi già. Noah luôn bên cô và hàng ngày kể lại câu chuyện tình yêu đẹp đẽ của hai người. Có những người mơ những giấc mơ lớn, có những người sẵn sàng hy sinh cả tình yêu của mình cho những lý tưởng riêng. Nhưng cũng có người chỉ mong một đời bình yên bên người mình thật lòng yêu thương. Nhưng hãy hiểu rằng, tình yêu luôn là một mảnh ghép không thể thiếu để hoàn thiện con người của bạn. Nếu bạn đã gặp được một người như thế, hãy can đảm và dám theo đuổi tình yêu của mình, vì bạn sẽ không biết cuộc sống sẽ vô nghĩa như thế nào đâu, nếu không được sống đúng với trái tim của mình. Đây là bộ phim rất đáng xem và có nhiều tình tiết hay ho, Hà chỉ giới thiệu tóm lược nội dung đến các bạn. Cả nhà hãy xem phim để cảm nhận chính xác nhất về mạch phim và những chuyện tình cảm động, cũng như bài học đắt giá trong đó. Cả nhà hãy like và đăng ký cho kênh của Hà nha, chỉ mất ít phút của các bạn nhưng điều này là cực kỳ có ý nghĩa với Hà. Cảm ơn cả nhà và mến chào tạm biệt.